Máy bay sắp rơi rồi. Tôi nhận ra mạng sống sắp chấm dứt. Tôi lập tức xé rách không gian của đôi tất đen bên cạnh, rồi ôm lấy bạn gái cũ bên cạnh, co rúm cả người lại. Tôi nói rằng tôi yêu cậu nhiều nhiều lắm. Kiếp sau chúng ta hãy bên nhau nhé. Không ngờ loa máy bay thông báo mọi thứ vẫn bình thường. Tôi lập tức đẩy cậu ấy ra rồi lau nước miếng bên khóe môi, giả vờ ghét bỏ và vô cùng quá đáng. Ngoảnh lại thấy mặt đỏ như gấc. Trước mắt là gương mặt ngẩn ngơ của Tô Thanh Lạc. Trương Thành, rốt cuộc chúng ta là thế nào vậy? Máy bay gặp sự cố, nhưng chúng ta đã hạ cánh an toàn. Vậy nên, Tô Thanh Lạc, những lời em nói vừa rồi là thật sao? Tất nhiên là không phải thật rồi. Thiếu nữ ngẩn ngơ nhìn phong cảnh ngoài cửa sổ, như thể đã trải qua một kiếp. Sau đó má lập tức nóng ran lên. Khuôn mặt nhỏ đỏ bừng xinh xắn, đến vành tai cũng phủ một lớp hồng phớt dễ thương. Cô ấy rốt cuộc đã nói gì với Trương Thành vậy? Hu, lần này thật sự mất mặt rồi. Cô gái xấu hổ cúi gằm đầu xuống, không dám nhìn thẳng vào mắt cậu ấy nữa. Tô Thanh Lạc im lặng một lúc, thấy Trương Thành dường như chẳng phản ứng gì, liền cắn môi, tiếp tục đỏ mặt chối cãi. Lời tôi vừa nói tất nhiên là không thật rồi. Hứ, đồ đại xấu xa, ai mà thích cậu chứ? Không đời nào tôi thích cậu, tôi vừa rồi chỉ là nghĩ cậu sẽ sợ hãi quá, nên muốn an ủi cậu một chút, chỉ vì vậy thôi. Tô Thanh Lạc phồng má nhỏ lên, bực bội nói. Trương Thành nhìn khuôn mặt trắng mịn mềm mại ấy, bỗng dưng thấy muốn nựng một cái. Trước kia cậu ấy cũng hay nựng má Tô Thanh Lạc lắm. Hành động ấy với Trương Thành mà nói còn tự nhiên như hơi thở. Thế là Trương Thành thật sự đưa tay ra, nhẹ nhàng véo một cái lên má mềm mại của thiếu nữ. Tô Thanh Lạc đang giận đến mức má phồng cả lên. Kết quả bị Trương Thành véo một cái, luồng khí đang phồng trong miệng bỗng chốc xì ra hết. Cậu chỉ biết bắt nạt tôi thôi, bây giờ tụi mình đã lớn rồi, không thể như hồi xưa nữa, không được tự tiện nựng má tôi, còn những chuyện khác cũng không được làm. Tô Thanh Lạc lập tức cảnh giác, đưa tay che má lại thật nhanh, không cho tên xấu xa kia thêm cơ hội nựng má thêm lần nào nữa. Cô cảm thấy Trương Thành lúc này thật nguy hiểm, nhưng mà dù nguy hiểm là vậy thì hình như cũng hơi đẹp trai thì phải. Trương Thành cũng không hỏi thêm gì nữa, chỉ lặng lẽ nghiền ngẫm trong lòng. Vừa rồi lúc tưởng mình sắp chết cùng nhau, Tô Thanh Lạc lại không kìm được nói ra những lời mang theo cả nước mắt. Chuyện như thế sao có thể nói đùa được chứ? Lúc máy bay dừng hẳn, toàn bộ hành khách đều rời khỏi khoang rất nhanh. Trương Thành, tôi cảnh cáo cậu, chúng ta chỉ tình cờ gặp nhau chuyến này thôi, sau đó sẽ chẳng liên quan gì nữa cả. Cậu đừng có mơ làm chuyện gì xấu với tôi là người tốt đấy nhé. Sao có thể làm chuyện xấu gì với Trương Thành nghiêm túc phản bác lại. Cậu không thấy ai đã cứu cậu sao? Là cơ trưởng và tiếp viên đấy. Tô Thanh Lạc, đồ vô tâm. Không có tôi, chắc cậu bị dọa chết rồi. Ngay cả mặt nạ dưỡng khí còn không biết đeo. Tôi không ngốc, cậu không được nói tôi ngốc. Cái điểm tập trung kỳ quặc gì thế? Nhưng mà cậu đúng là ngốc thật. Tôi đã bảo là tôi không ngốc rồi mà. Tô Thanh Lạc tức giận nói lớn. Tóm lại, Trương Thành, tối nay cậu nghỉ của cậu, tôi nghỉ của tôi. Chúng ta không ai liên quan ai tôi hết. Chẳng thèm quan tâm tới cậu. Ai biết trong lòng cậu đang tính gì, rốt cuộc đang suy nghĩ gì trong lòng. Tóm lại, cô gái nhỏ này rất giỏi cãi ngang, nhưng rất nhanh thôi, cô sẽ không giữ được vẻ bình tĩnh nữa. Hãng hàng không đã bố trí khách sạn tạm thời cho nghỉ ngơi. Quay đầu nhìn ra sân bay, ngoài ô cửa kính lớn là một vùng mây đen mơ hồ, còn nghe thấy tiếng sấm vọng từ bầu trời. Lờ mờ vang lên, tiếng sấm ù ù vọng trên bầu trời. Sắp mưa rồi. Đinh hai người đã đến khách sạn. Trương Thành quẹt thẻ mở cửa phòng. Tô Thanh Lạc đi sát ngay phía sau. Thiếu nữ e thẹn, vừa rồi còn đắn đo mãi rằng rốt cuộc có nên ở cùng phòng với tên đại xấu xa này hay không. Nếu không ở cùng thì phải tự đi tìm người để ghép phòng. Khi đó, Tô Thanh Lạc liếc mắt nhìn quanh, thấy một ông chú béo chắc cũng nặng hơn 100 kg, đang ôm điện thoại chơi không rời tay. Thấy một cô bé chừng 14 tuổi, đang khóc lóc gọi điện cho gia đình. Còn có một cô trang điểm cực đậm, trông chẳng khác nào một phụ nữ chuẩn bị đi làm đêm. Cô dùng mình ớn lạnh. Tôi nghiến răng quyết định, ở cùng phòng với Trương Thành thì đã sao? Tôi không tin cậu ta dám làm gì tôi. Nếu cậu ta dám làm chuyện gì không đứng đắn, tôi nhất định sẽ trừng phạt thật nặng. Cô gái lanh lợi âm thầm lẩm bẩm trong lòng. Nghĩ ngợi rồi hừ nhẹ một tiếng. Khi cần thiết, tôi sẽ dùng hành động thực tế để cho Trương Thành biết mặt. Tất nhiên là không phải hành động dâng tặng gì đâu nhé. Ủa, sao trước cửa có cánh hoa vậy? Hoa đẹp quá đi mất. Trương Thành, mau nhìn nè. Tô Thanh Lạc tò mò nhặt lên một bó hoa hồng đặt ở khu vực cửa ra vào. Cô nhẹ nhàng đưa lên mũi ngửi thử.
Thơm quá. Khuôn mặt thiếu nữ nở nụ cười dịu dàng hạnh phúc. Không biết có phải do khách sạn trang trí không nữa? Trương Thành khẽ lắc đầu, cậu chẳng buồn nói, đây là phòng dành cho các cặp đôi. Ha ha, bằng không. Có khi cô ấy kéo cậu ngã xuống giường cũng nên. Trương Thành sợ Tô Thanh Lạc sao? Không, chỉ là không muốn xung đột tay chân với cô tiểu thanh mai ngốc nghếch ấy thôi. Lỡ mà cô bắt nạt cậu thì khổ lắm. Nhưng lúc này, thiếu nữ trước mắt lại giống như một chú thỏ con vậy. Cô lao tới giường với tốc độ ánh sáng và vươn tay trắng mịn ra giật lấy tấm thiệp trên đó. Chào mừng quý khách đến với phòng đôi dành cho tình nhân. Tô Thanh Lạc trừng mắt nhìn tấm thiệp trong tay. Vài giây sau, cô ngẩng đầu, không thể tin nổi mà nhìn Trương Thành. Trương Thành đồ đại xấu xa, còn dám nói là không có ý đồ gì với tôi. Cô tức giận trừng mắt nhìn cậu ta. Thẻ phòng là do Edward đưa cho tôi, muốn biết thì đi hỏi anh ta ấy. Trương Thành nhún vai. Hơn nữa, thanh mai trúc mã mà, ở cùng khách sạn cũng đâu có gì lạ. Lạ là ở chỗ, Trương Thành, cậu bắt nạt tôi còn không chịu nhận thì tôi nhận thôi. Cậu cho tôi bắt nạt một chút là nhận ngay ấy mà. Cậu muốn tôi bắt nạt cậu kiểu gì? Ánh mắt Trương Thành rơi lên người thiếu nữ, khóe môi khẽ cong lên. Trương Thành, cậu cút ngay cho tôi. Thiếu nữ xấu hổ đến mức giận dữ, không nhịn được nữa, cô lập tức rút một món đồ từ vali ra, ném thẳng về phía mặt Trương Thành. Không trúng mặt, nhưng lại vừa vặn rơi vào lòng bàn tay Trương Thành. Theo phản xạ, cậu liền nắm lấy. Vậy là món đồ nhỏ xinh mang hương thơm dịu dàng ấy bị Trương Thành giữ chặt trong lòng bàn tay. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Máy bay sắp rơi. Tôi lập tức xé tan phần cabin phía trước máy bay, rồi ôm chặt bạn gái cũ bên cạnh, run lẩy bẩy như sắp tận thế. Tôi nói với cậu ấy, tôi thích cậu, kiếp sau chúng ta hãy bên nhau nhé. Không ngờ loa thông báo vang lên, máy bay vẫn an toàn. Và bây giờ, cậu ấy lại được sắp xếp ở chung phòng với tôi. Vừa thấy dòng chữ phòng tình nhân, liền tưởng rằng tôi định giở trò sàm sỡ. Tức quá, cậu ấy liền ném tất về phía Trương Thành. Trương Thành không hề né tránh, ngược lại còn bắt lấy chiếc tất nhỏ đó. Cảm giác xấu hổ lập tức tràn ngập tim thiếu nữ. May là tôi dùng chiếc tất sạch. Trước khi ném đi, tôi đã có một khoảnh khắc phân vân. Tôi từng định lột đôi tất đang mang trên chân ra để ném. May thật, may mà tôi đã không làm vậy. Nếu không thì đúng là mất mặt chết đi được. Cậu trả đồ của tôi lại đây. Thiếu nữ cắn nhẹ môi đầy tức giận, hậm hực bước đến trước mặt Trương Thành, đưa tay giật lại chiếc tất trắng nhỏ của mình, rồi mặt đỏ ửng chạy vụt đi, vừa chạy vừa trốn vào phòng bên trong của căn phòng tình nhân này. Tôi đi tắm trước đây, Trương Thành gọi với theo một tiếng, lần đầu tiên cầm được đồ của con gái. Kỳ lạ là lại cảm thấy hơi thích thú. Ôi trời, chẳng lẽ tôi có sở thích kỳ quái gì sao? Không được, không thể nào, chắc chắn không phải. Phải đi tắm để tỉnh táo lại đã. Chẳng mấy chốc, trong phòng tắm khách sạn vang lên tiếng nước Trương Thành đang tắm. Còn trong phòng nhỏ, thiếu nữ đỏ bừng mặt nằm dạp lên giường, ngượng chín cả người, úp mặt vào chăn để trốn. Trời ơi, vừa rồi mất mặt quá. Lần sau không được như vậy nữa đâu. Trương Thành còn cười vui như vậy, chắc chắn là có sở thích biến thái gì rồi. Thiếu nữ hậm hực cởi đôi tất đang mang dưới chân ra, lộ ra hai bàn chân nhỏ xinh xắn, trắng mịn. Cô khịt khịt mũi ngửi thử. May quá, không có mùi gì cả. Nếu mà có mùi thì ở chung với Trương Thành chắc tôi sẽ xấu hổ chết mất. Nhưng tại sao phòng tình nhân lại có hai giường riêng chứ? Không phải chỉ cần một chiếc giường lớn là đủ sao? Tô Thanh Lạc hơi thắc mắc liền mở trình duyệt. Tôi gõ câu hỏi đó vào tìm kiếm. Ủa, khô, ướt tách biệt là sao? Thiếu nữ ngơ ngác nhìn những thuật ngữ trên màn hình, đầu óc rối tung. Làm ướt bàn chân, lắc lư. Tôi lại gõ cụm từ đó vào thanh tìm kiếm. Biến thái quá đi mất. Thiếu nữ lập tức ném điện thoại ra xa. Không may, cô ném hơi mạnh tay, điện thoại không rơi lên chăn mà rơi thẳng xuống sàn. Thiếu nữ hốt hoảng, mặt mếu máo nhặt lại. Sao trên đời lại có mấy từ khó hiểu đến vậy chứ? Bỗng nhiên, ngoài cửa sổ vang lên tiếng sét lớn. Cô lập tức co rúm người như một chú mèo con bị dọa sợ, nhẹ nhàng lẩm bẩm, không sợ, không sợ. Tô Thanh Lạc, mày đã 19 tuổi rồi, không thể còn sợ sấm sét nữa. Không sợ đâu. Tô Thanh Lạc, cậu đang làm gì thế? Tôi tắm xong rồi này, cậu mau đi tắm đi. Hồi nãy hãng bay có nhắn tin, sáng mai 9 giờ sẽ bay lại. Tối nay phải ngủ sớm một chút, kẻo mai lại ngủ quên thì khổ đấy. Trương Thành quấn khăn tắm quanh người, tay còn đang lau tóc bằng một chiếc khăn khác. Đột nhiên, cậu cảm thấy ánh mắt thiếu nữ trước mặt có gì đó là lạ. Tô Thanh Lạc, tôi cảnh cáo cậu, tôi là nam tử thuần khiết, gia giáo đấy, cấm có mơ mộng bậy bạ. Hừ,
Cô nhóc Thanh Mai mà cũng muốn nhân cơ hội ăn tôi à? Nếu có ai muốn giở trò, thì người chủ động cũng phải là tôi. Trương Thành nảy ra một ý nghĩ không mấy đứng đắn. Cậu liếc sang chiếc giường, nơi thiếu nữ đang ngồi. Trong từ điển của Thanh Mai Trúc Mã, chưa bao giờ có khái niệm chịu thua. Nếu Tô Thanh Lạc dám động tay động chân, thì tôi nhất định sẽ ra tay trước. Trương Thành, đồ biến thái chết tiệt. Cậu còn dám ra ngoài mà không mặc đồ, cậu còn dám nói tôi muốn lợi dụng cậu. Rõ ràng là cậu mới là tên vô lại thì có. Tô Thanh Lạc mặt đỏ bừng bừng, tức giận nhìn Trương Thành. Cô cắn môi rồi nói. Chỉ là bây giờ, ánh mắt của cô có chút không giấu nổi sự bối rối. Ánh nhìn chạm vào gương mặt còn đọng nước của Trương Thành, lặng lẽ lướt xuống dưới. Đáng ghét, cái khăn tắm này sao mà dày thế chứ? Chẳng nhìn thấy được gì hết. Mà trông cậu ta, thân hình như nở nang hơn hẳn. Chắc chắn cơ bụng bây giờ còn chuẩn hơn trước kia. Không được, tôi đang nghĩ cái gì kỳ cục thế này. Thiếu nữ ngượng ngùng cắn răng, liên tục lắc đầu như chống bỏi. Không được, tuyệt đối không được, tuyệt đối không thể nảy sinh mấy ý nghĩ lạ lùng về Trương Thành được. Gấu trúc còn không ăn trúc cạnh ổ nữa là. Chết tiệt, hóa ra cậu thật sự có suy nghĩ mờ ám với tôi à? Trương Thành kinh hãi kèm phẫn nộ. Tô Thanh Lạc mau soi gương mà nhìn mặt mình đi. Mặt đỏ như con khỉ lông đỏ rồi còn gì nữa. Trương Thành bày ra vẻ mặt chán ghét. Cậu có đi tắm không vậy? Tôi chuẩn bị đi ngủ rồi đấy. Cậu cút đi, cậu ngủ hay không liên quan gì đến tôi. Tôi ngủ ngoài, cậu ở phòng này đi, nhưng cấm làm phiền tôi đấy. Trương Thành buông một câu cảnh cáo rồi rời khỏi căn phòng nhỏ của Tô Thanh Lạc. Nhưng thật ra, cậu chỉ đang che giấu sự hồi hộp trong lòng. Tối nay cậu sẽ ở chung phòng với cô Thanh Mai của mình. Hơn nữa, bây giờ cả hai đều đã 19 tuổi. Nếu có chuyện gì xảy ra, thì cũng là lửa gần rơm thôi mà. Chuyện kinh thiên, cơ thể không khống chế nổi. Trương Thành nằm lên giường, mặc quần áo tử tế, bất ngờ hét toáng lên. Tô Thanh Lạc, lúc nãy cậu không lén nhìn đấy chứ? Tất nhiên là không rồi. Bên trong vọng ra tiếng thiếu nữ uể oải đáp lại. Quái lạ, sao mà cậu mặc đồ nhanh thế? Vèo một cái đã mặc xong hết rồi. Còn tôi thì nghiêm túc lên kế hoạch lén nhìn với đủ nghi thức, vậy mà chẳng thấy được cái gì cả. Đáng ghét, Trương Thành chỉ biết bắt nạt tôi, đến cả cho tôi ngắm tí cũng không chịu. Tôi rời khỏi căn phòng nhỏ, trong tay cầm 2 món đồ lót nhỏ nhắn, rón rén bước vào phòng ngủ. Đi ngang giường Trương Thành, tôi thấy cậu ta đang quay lưng lại, trông như đã ngủ rồi. Tên đại xấu xa này, lúc trước còn nói không mệt không sợ gì cơ mà. Chắc là bị hoảng trên máy bay nên giờ mệt quá ngủ gục luôn rồi. Ngủ nhanh vậy chứ? Tôi nín thở lắng nghe, tập trung cao độ, lặng yên suốt 20 giây, tiếng thở đều đặn, không nghe thấy gì lạ. Chắc chắn ngủ thật rồi. Gan tôi bắt đầu lớn dần. Trương Thành khi trưởng thành, đang ngủ trước mặt tôi. Cơ hội tốt thế này làm sao có thể bỏ lỡ chứ? Thiếu nữ khẽ giấu bộ đồ trên tay, ôm sát lấy, giấu sau lưng rồi lén lút từng bước tiến gần đến giường Trương Thành, đứng ngay bên cạnh giường cậu ấy. Cảm thấy, sao bây giờ lại đẹp trai đến vậy? Tô Thanh Lạc cắn môi. Đáng ghét, sao tôi lại thấy tên xấu xa này lại đẹp? Không được, dù đẹp đến mấy thì vẫn là tên xấu xa. Trương Thành là kẻ thù không đội trời chung, là oan gia trời định, cả ngày chỉ nghĩ cách bắt nạt tôi. Đồ đại xấu xa, đẹp trai hơn một chút thì sao chứ? Cũng không làm lung lay được đâu. Qua đêm nay là tôi không thèm chơi với cậu ta nữa. Thiếu nữ nghiêng đầu nghĩ ngợi, rồi xoay người bước vào phòng tắm. Ngay khi Tô Thanh Lạc vào phòng tắm, Trương Thành trên giường, người tưởng đã ngủ say, đột nhiên mở mắt ra. Cậu đưa tay đặt lên ngực trái. Thình thịch, thậm chí có thể nghe rõ cả tiếng tim đập. Trương Thành nãy giờ hoàn toàn chưa hề ngủ. Chỉ là khi thấy Tô Thanh Lạc bước ra, cậu thấy hơi căng thẳng, nên quyết định giả vờ ngủ. Thực ra, cậu đang khép hờ mắt, lén nhìn Tô Thanh Lạc. Chỉ là Trương Thành không ngờ, cú nhìn lén này lại khiến tôi thấy được thứ rất không nên thấy. Ngay lập tức, tôi tỉnh táo hẳn ra, dứt khoát ngồi dậy, lặng lẽ ngồi nhìn ra lớp sương mù ngoài cửa sổ. Nhưng trong đầu không hiểu sao, bóng dáng uyển chuyển của thiếu nữ cứ lởn vởn mãi không thôi, không xua đi được. Trong phòng tắm, tiếng nước ào ào vang lên không dứt. Tô Thanh Lạc vừa bước vào, vừa tắm dưới làn nước ấm áp, mà tim vẫn đập loạn như nai con bị rượt. Trương Thành đúng là đồ đáng ghét, vừa rồi còn dám giả vờ ngủ nữa chứ. Trong phòng tắm, gò má thiếu nữ đỏ ửng như quả cà chua. Cô khẽ hừ một tiếng kiêu hãnh, rồi không kìm được, bắt đầu nhớ lại cuộc hội ngộ chớp nhoáng với Trương Thành lần này. Tên đại xấu xa này thật là 3 năm không gặp,
mà trông lại đẹp trai hẳn ra, đến mức có lúc tôi còn nhận không ra. Hơn nữa, không hiểu sao tôi lại cứ có cảm giác cậu ấy giống hệt nam chính và thiếu nữ e thẹn nghĩ đến đây, liền vô thức cắn nhẹ môi dưới, không nghĩ về Trương Thành, tên xấu xa đó nữa. Dù sao thì sau khi tôi ra nước ngoài thành công thì chắc chắn sẽ không còn liên quan đến cậu ta nữa. Chuyện bây giờ chỉ là một tai nạn nhỏ thôi. Ánh mắt Tô Thanh Lạc rời đi, rơi vào chiếc gương mờ hơi nước trước mặt. Cô đảo tròn mắt một vòng, rồi đưa tay trắng nõn lên, dùng tay dính nước, vẽ vài vòng trên gương, nghiêng đầu soi thử, rồi xoay một vòng, rất ưng ý với vẻ ngoài của tên mình. Trương Thành đáng ghét kia, nhất định sẽ bị tôi làm cho mê mệt. Hừ, phải tự bảo vệ bản thân thật tốt, không cho cậu ta cơ hội chiếm lợi đâu. 20 phút sau, Tô Thanh Lạc tắm xong, cô quấn khăn tắm quanh người, rồi mới mở cửa phòng tắm bước ra. Cắn nhẹ môi, mặt đỏ rón rén bước ra như mèo con. Mong là Trương Thành ngủ rồi, chắc chắn là cậu ấy ngủ rồi, ngủ thật rồi. Tô Thanh Lạc lẩm bẩm như mèo con. Tôi cẩn thận đi ngang qua giường của Trương Thành. Chỉ còn chưa đầy 3 mét nữa là đến cửa phòng nhỏ của tôi rồi. Chỉ cần tới được đó thôi là Trương Thành đúng là đã ngủ rồi. Má thiếu nữ ửng hồng hạnh phúc. Tô Thanh Lạc, chính cậu cũng đang quấn khăn tắm mà chạy ra đấy. Quần áo đâu rồi? Bên cạnh vang lên tiếng chất vấn của Trương Thành. Tôi quên mang vào thì sao? Giờ tôi đi ngủ, dù gì cũng quấn khăn tắm rồi mà, thì có gì đâu chứ. Tô Thanh Lạc bị bắt quả tang tại trận, mặt đỏ bừng lên. Vừa quay lại phòng, khăn tắm rơi phịch lên giường. Tôi kiểm tra chắc chắn cửa đã đóng, rồi mặt đỏ lựng đi tìm quần áo trong vali. Nhưng mới đi nửa đường lại quay lại. Tôi muốn khóa cửa trước, nếu bây giờ Trương Thành mà vào thì toang thật rồi. Sao cái cửa này lại không có khóa? Một lúc sau, Tô Thanh Lạc đứng đơ tại chỗ, lẩm bẩm trong miệng. Tại sao thiết kế phòng này lại chẳng có gì để phòng bị hết vậy? Cậu đoán xem tại sao phòng này lại gọi là phòng tình nhân? Bên ngoài vang lên giọng cười nham hiểm của Trương Thành. Cậu dám nghe lén tôi nói chuyện, mặt dày quá đấy. Tô Thanh Lạc càng đỏ mặt hơn, hừm rồi hừ tiếp, nhanh chóng mặc vội quần áo. Mang theo ánh mắt đầy chất vấn, cô lại bước ra khỏi phòng. Trương Thành, tôi cảnh cáo cậu, nếu tối nay cậu dám... Chưa kịp nói xong câu đó, thiếu nữ bỗng ngẩn người. Chiếc điện thoại vốn cầm trong tay phải rơi bộp xuống sàn nhà. Trong tầm mắt tôi, Trương Thành đang cởi chiếc áo khoác ngoài. Nửa thân trên của nam sinh 19 tuổi hiện rõ mồn một trước mắt Tô Thanh Lạc. Trời ơi, cậu ấy thực sự có cơ bụng, hơn nữa hình như còn to hơn trước. Tô Thanh Lạc lại đỏ mặt lần nữa. Trương Thành thì cứng đờ cả người. Cậu ta đâu có luyện gym gì nhiều, cơ bắp cũng chẳng phải cuồn cuộn gì, chỉ là vì thường xuyên đá bóng và có thói quen chạy bộ buổi tối ở trường, thế nên vóc dáng tự nhiên cũng đẹp. Tô Thanh Lạc, Trương Thành nghiến răng gọi. Gì chứ, giữ vậy tôi có làm gì đâu. Thiếu nữ biết mình sai, cắn môi cúi đầu, mặt đỏ như trái cà chua. Sắc mặt Trương Thành lúc đỏ lúc tái. Ban nãy cậu thấy Tô Thanh Lạc vào phòng rồi, mới chuẩn bị cởi đồ đi ngủ. Ai ngờ đồ ngốc này lại đột nhiên mở cửa đi ra. Xin lỗi mà, lỗi của tôi, không nên lén nhìn cậu. Tô Thanh Lạc ấm ức cúi đầu nhận lỗi. Dù sao thì Trương Thành cũng là tên đại biến thái, đại xấu xa, đại lưu manh, nhưng ít ra trên máy bay vừa rồi, cậu ấy cũng lo lắng cho tôi thật lòng. Giờ thì tôi là người sai trước. Xin lỗi thì xin lỗi thôi. Dù sao xin lỗi rồi, sau này tôi vẫn có thể bắt nạt mọi thứ, tôi đều sẽ nắm trong tay. Sau khi xin lỗi xong, thiếu nữ hừ một tiếng, khoanh tay chống nạnh. Trương Thành ngẩn người luôn. Tô Thanh Lạc vừa chủ động xin lỗi cậu, người như Tô Thanh Lạc mà cũng biết xin lỗi á? Thôi bỏ đi, tôi không thèm chấp với cậu. Dù sao tôi cũng biết mà. Sức hút của tôi quá mạnh mẽ, thiếu niên đẹp trai thường là vậy đấy. Trương Thành vốn còn nhiều lời muốn mắng hơn nữa, cậu còn định nói nặng hơn. Vì Tô Thanh Lạc dám lén nhìn cậu thay đồ, không cho cô khóc một trận ầm trời thì thôi. Dù sao một cô gái đáng yêu như Tô Thanh Lạc, nếu bị đánh một cái mà khóc, chắc sẽ cực kỳ dễ thương lắm luôn. Nhưng vì cô ấy đã thành khẩn xin lỗi rồi, nên sự hung dữ của Trương Thành cũng dịu bớt. Mà nè, sao cậu lại xin lỗi? Không phải cậu nên trừng mắt cãi nhau tay đôi với tôi cậu sao? Không nên trừng mắt mắng lại tôi mới đúng sao? Trương Thành cau mày, vẻ mặt khó hiểu. Đó mới là Tô Thanh Lạc mà cậu nhớ tới. Trương Thành, đầu cậu bị gì hả? Tôi chỉ nhìn cậu thay đồ thôi mà. Thì sao làm sao? Tôi chẳng sai là cậu đấy. Đồ đại ngốc.
Đáng ghét thiếu nữ vừa nãy còn thẹn thùng, giờ thì nổi giận thật rồi, ánh mắt trừng trừng giận dữ. Hai má cô ửng lên đỏ ửng nghi ngờ. Thật là, tôi đã cúi đầu, mềm mỏng, còn cố gắng nũng nịu xin lỗi cậu cơ mà. Trương Thành, tên đại xấu xa này còn được đà lấn tới. À, đúng rồi, chính là cảm giác này. Cuối cùng cũng đúng kịch bản, Trương Thành gật đầu hài lòng. Lúc Tô Thanh Lạc xin lỗi, cậu còn tưởng là cô bị thứ gì đó nhập rồi. Giờ thì mới giống Tô Thanh Lạc thật sự, rất đúng với hình tượng tiểu thanh mai ngốc nghếch trong trí nhớ cậu. Ầm một tia sét xé ngang bầu trời, cả đêm tối bị ánh sáng chiếu rọi, tiếng sấm nghe như sát ngay bên tai. Đến cả sàn nhà cũng rung nhẹ. Tô Thanh Lạc giật mình run rẩy, đôi môi tái nhợt, run run. Cô cắn môi thật mạnh, ngây người trong vài giây ngắn ngủi, rồi vòng tay ôm lấy ngực. Bao nhiêu năm trôi qua rồi mà vẫn còn sợ sấm à? Trương Thành nhếch môi cười. Tôi không sợ sấm. Tô Thanh Lạc quay đầu lại, cứng đầu phủ nhận rồi chạy vụt về phòng. Cửa phòng bị cô đóng rầm lại. Trương Thành lặng người một lúc, ánh mắt cậu dừng lại nơi bóng cô vừa khuất. Sau đó lại quay ra nhìn cơn mưa ngoài cửa sổ. Một lúc sau, cậu đưa tay ra, kéo chiếc ba lô bên cạnh lại. Trong chiếc hộp nhỏ gói cẩn thận bên trong, lờ mờ hiện ra hình dáng cũ kỹ của một con mèo nhồi bông bạc màu. Đeo nó lên tay, Trương Thành hít sâu một hơi, rồi đổ người xuống giường. Trong mắt cậu ánh lên những cảm xúc khó gọi thành tên. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.